Lâm Canh Tân kể về lần đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh, một cuộc gặp gỡ mang nhiều kỷ niệm không thể quên. Lần đầu tiên Lâm Canh Tân gặp Triệu Lệ Dĩnh, anh từng nghĩ đó chỉ là một cuộc gặp gỡ bình thường như vô số lần chạm mặt khác trong giới giải trí, một nữ diễn viên nổi tiếng, một buổi làm việc mới, vài câu chào hỏi xã giao rồi ai cũng sẽ quay lại với lịch trình bận rộn của riêng mình. Thế nhưng nhiều năm sau, khi nhớ lại khoảnh khắc ấy, chính anh cũng phải thừa nhận rằng có những cuộc gặp trong đời nhìn qua tưởng rất bình thường, nhưng lại âm thầm thay đổi cảm xúc của con người theo cách không ai nhận ra ngay từ đầu. Ngày hôm đó không có điều gì quá đặc biệt, trường quay vẫn đông người như thường lệ, nhân viên hậu trường đi lại liên tục, ánh đèn chiếu sáng khắp nơi, tiếng đạo diễn trao đổi công việc vang lên không ngừng. Lâm Canh Tân vốn không phải kiểu người quá chủ động trong những lần gặp gỡ đầu tiên, anh thường giữ khoảng cách vừa đủ với mọi người, đặc biệt là với những người chưa quen thân. Thời điểm ấy anh chỉ nghĩ đơn giản rằng mình cần hoàn thành tốt công việc, còn những chuyện khác không quá quan trọng. Nhưng rồi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, không phải kiểu xuất hiện khiến cả không gian trở nên ồn ào hay hào nhoáng. Ngược lại, điều đầu tiên anh chú ý ở cô lại là sự yên tĩnh. Giữa một nơi có quá nhiều tiếng nói, cô bước vào với dáng vẻ rất nhẹ nhàng, không khoa trương, không cố thu hút ánh nhìn của ai. Cô chỉ cúi đầu chào mọi người rất lễ phép rồi nhanh chóng ngồi xuống xem lại kịch bản. Sau này khi kể lại, Lâm Canh Tân từng nói điều khiến anh ấn tượng đầu tiên không phải vẻ ngoài của Triệu Lệ Dĩnh mà là ánh mắt của cô, một đôi mắt nhìn qua có vẻ dịu dàng nhưng lại mang cảm giác rất kiên định, kiểu ánh mắt của một người đã đi qua rất nhiều khó khăn nhưng vẫn giữ được sự bình thản. Lúc đó anh chỉ đứng từ xa quan sát vài giây rồi quay đi, nhưng không hiểu sao hình ảnh ấy lại ở trong đầu rất lâu. Buổi gặp đầu tiên của họ không hề giống những phân cảnh lãng mạn trong phim, không có chuyện vừa gặp đã rung động ngay lập tức, cũng không có khoảnh khắc thời gian ngừng lại như người ta thường tưởng tượng. Mọi thứ diễn ra rất bình thường, thậm chí cuộc trò chuyện đầu tiên giữa hai người còn ngắn đến mức khó tin. Xin chào, tôi là Lâm Canh Tân. Xin chào, em là Triệu Lệ Dĩnh. Chỉ vậy thôi, nhưng đôi khi những câu chuyện quan trọng nhất trong đời lại bắt đầu từ những điều đơn giản như thế. Những ngày đầu làm việc cùng nhau, cả hai vẫn giữ khoảng cách khá lịch sự. Triệu Lệ Dĩnh không phải người quá hoạt ngôn ngoài đời, khi không quay phim, cô thường ngồi yên đọc kịch bản hoặc trao đổi với đạo diễn về nhân vật. Trong khi đó, Lâm Canh Tân vốn quen với việc tạo không khí thoải mái trên phim trường nên đôi lúc anh cố bắt chuyện để khiến cô bớt căng thẳng. Ban đầu Triệu Lệ Dĩnh chỉ cười nhẹ rồi đáp lại vài câu ngắn gọn, nhưng dần dần, anh nhận ra cô không lạnh lùng như vẻ ngoài, chỉ là cô không quen thể hiện cảm xúc quá nhiều trước người lạ. Có lần đoàn phim phải quay đến tận khuya, thời tiết rất lạnh, mọi người gần như đều mệt mỏi sau nhiều giờ làm việc liên tục. Trong lúc nghỉ giữa cảnh quay, Lâm Canh Tân vô tình nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang ngồi một mình học thoại dưới ánh đèn mờ phía góc trường quay. Anh hỏi cô không mệt sao? Cô ngẩng đầu lên, khẽ cười rồi đáp mệt chứ, nhưng vẫn phải cố. Chính câu trả lời đơn giản ấy lại khiến anh nhớ rất lâu. Trong giới giải trí, anh từng gặp rất nhiều người tài giỏi, cũng từng hợp tác với rất nhiều nữ diễn viên nổi tiếng. Nhưng ở Triệu Lệ Dĩnh có một cảm giác rất khác, cô không cố gắng khiến người khác chú ý đến mình, cũng không thích nói về những khó khăn bản thân đã trải qua. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến người đối diện cảm nhận được cô mạnh mẽ đến mức nào. Lâm Canh Tân từng kể rằng càng tiếp xúc anh càng nhận ra Triệu Lệ Dĩnh là kiểu người ngoài mềm mại nhưng bên trong lại cực kỳ cứng cỏi. Có những cảnh quay hành động khó, đạo diễn còn chưa yêu cầu, cô đã chủ động muốn tự mình thực hiện. Có lần bị thương nhẹ trong lúc quay, cô chỉ nói không sao rồi tiếp tục làm việc như bình thường. Anh nhìn thấy tất cả những điều đó, và chính từ lúc nào không biết, sự chú ý ban đầu dần biến thành một thứ cảm xúc khó gọi tên hơn. Có một kỷ niệm mà nhiều năm sau anh vẫn nhớ rất rõ. Hôm ấy đoàn phim quay một cảnh cảm xúc rất nặng, Triệu Lệ Dĩnh phải khóc liên tục trong nhiều giờ. Sau khi đạo diễn hô cắt, mọi người đều nghĩ cô sẽ nghỉ ngơi một lúc, nhưng cô chỉ lặng lẽ ngồi xuống điều chỉnh cảm xúc rồi tiếp tục chuẩn bị cho cảnh tiếp theo. Lâm Canh Tân lúc đó đã vô thức nhìn cô rất lâu. Anh nghĩ một người con gái nhìn nhỏ bé như vậy rốt cuộc lấy đâu ra nhiều năng lượng đến thế. Cũng từ thời điểm ấy, anh bắt đầu hiểu vì sao nhiều người trong ngành luôn dành cho Triệu Lệ Dĩnh sự tôn trọng đặc biệt, không chỉ vì cô nổi tiếng, mà vì cô thật sự nghiêm túc với mọi thứ mình làm. Theo thời gian, khoảng cách giữa họ dần biến mất, hai người bắt đầu trò chuyện nhiều hơn, hiểu tính cách của nhau hơn. Lâm Canh Tân phát hiện Triệu Lệ Dĩnh thực ra rất thích cười, chỉ là cô không dễ mở lòng. Một khi đã thân quen, cô sẽ trở nên thoải mái hơn rất nhiều. Anh thích cảm giác nói chuyện với cô, không cần phải cố tỏ ra thú vị, không cần phải suy nghĩ quá nhiều, chỉ đơn giản là ở cạnh nhau cũng đủ khiến tâm trạng nhẹ nhàng hơn. Có lần phóng viên hỏi anh rằng ấn tượng lớn nhất về Triệu Lệ Dĩnh là gì? Anh suy nghĩ rất lâu rồi nói cô ấy là người càng tiếp xúc càng khiến người khác không thể không thích. Câu nói ấy sau này được chia sẻ rất nhiều trên mạng xã hội, bởi ai cũng cảm nhận được trong giọng nói của anh có một sự chân thành rất rõ. Điều đặc biệt nhất trong lần đầu gặp gỡ ấy không nằm ở việc họ đã nói gì với nhau, mà ở việc cả hai dường như đều xuất hiện đúng lúc trong cuộc đời đối phương. Khi ấy Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua nhiều áp lực của sự nổi tiếng,
Cô học cách mạnh mẽ, học cách im lặng trước rất nhiều điều. Còn Lâm Canh Tân cũng đã đi qua không ít thăng trầm trong sự nghiệp, trở nên kín đáo hơn trước cảm xúc của bản thân. Hai con người ấy gặp nhau không phải vào thời điểm quá sớm, cũng không phải quá muộn, mà là đúng lúc cả hai đều đủ trưởng thành để hiểu giá trị của sự đồng hành. Nhiều năm sau, khi nhớ lại lần đầu tiên nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường, Lâm Canh Tân từng cười và nói rằng anh không ngờ người con gái ngồi yên lặng đọc kịch bản ngày hôm đó lại có thể để lại ảnh hưởng lớn đến cảm xúc của mình như vậy. Có lẽ điều kỳ lạ nhất của duyên phận là thế, nó không báo trước, không ồn ào, chỉ âm thầm bắt đầu từ một khoảnh khắc rất nhỏ rồi chậm rãi đi sâu vào ký ức của con người. Và đối với Lâm Canh Tân, lần đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh có lẽ chính là một khoảnh khắc như thế. Một khoảnh khắc mà nhiều năm sau nhớ lại anh vẫn không thể quên được ánh mắt đầu tiên ấy giữa trường quay đầy ánh đèn hôm nào. Triệu Lệ Dĩnh, Chao Li-ying, sinh năm 1987, là nữ diễn viên nổi tiếng của Trung Quốc, được mệnh danh là nữ hoàng rating của truyền hình Hoa ngữ. Xuất thân bình thường nhưng cô trở thành một trong những minh tinh quyền lực và được yêu thích nhất khu vực châu Á. Triệu Lệ Dĩnh bước vào giới giải trí sau khi chiến thắng cuộc thi tìm kiếm tài năng Yahoo năm 2006, không qua đào tạo chính quy. Cô trải qua 7 năm đóng vai phụ trước khi nổi tiếng nhờ các phim Lục Trinh Truyền Kỳ, Sam Sam Đến Rồi, Hoa Thiên Cốt và Sở Kiều Truyện. Diễn xuất tự nhiên, gương mặt hiền hậu giúp cô nhanh chóng trở thành ngôi sao quốc dân. Cô được đánh giá cao nhờ thái độ làm việc nghiêm túc, không dùng thế thân trong các cảnh hành động. Từ 2022 đến 2025, Triệu Lệ Dĩnh đạt nhiều cột mốc lớn với Giữ Phượng Hành, Gió Thổi Bán Hạ và phim điện ảnh Điều thứ 20 của Trương Nghệ Mưu, giúp cô được giảng dạy tại Học viện Hí kịch Trung ương. Ngoài diễn xuất, cô là gương mặt đại diện cho nhiều thương hiệu xa xỉ như Givenchy, Dior, Longines và trở thành đại sứ toàn cầu đầu tiên của Givenchy tại Trung Quốc. Sau khi câu chuyện về lần đầu gặp gỡ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh được lan truyền, điều khiến công chúng xúc động không chỉ là bản thân câu chuyện ấy mà còn là cảm giác chân thật toát ra từ từng lời kể. Trong một giới giải trí vốn đầy những lời xã giao và những mối quan hệ khó phân biệt thật giả, sự dịu dàng và chân thành trong cách Lâm Canh Tân nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh đã khiến rất nhiều khán giả rung động. Trên các diễn đàn của Weibo, hàng ngàn bình luận xuất hiện chỉ trong vài giờ. Có người nói rằng đã rất lâu rồi họ mới nhìn thấy một ánh mắt dịu dàng như thế khi một nam diễn viên kể về bạn diễn nữ của mình. Có người lại cho rằng điều đáng quý nhất không nằm ở những lời lãng mạn mà nằm ở cách anh nhớ rất rõ từng chi tiết nhỏ về cô. Nhiều khán giả đặc biệt chú ý đến đoạn anh kể về lần nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình học thoại dưới ánh đèn khuya, bởi trong mắt người hâm mộ, đó không chỉ là một kỷ niệm hậu trường bình thường mà giống như khoảnh khắc một người bắt đầu thật sự để tâm đến một người khác. Có những bình luận khiến người đọc cảm thấy rất xúc động. Một người viết rằng đôi khi tình cảm không bắt đầu từ sự rung động mãnh liệt mà bắt đầu từ sự đau lòng rất nhẹ khi nhìn thấy đối phương quá cố gắng. Một người khác lại nói rằng ánh mắt của Lâm Canh Tân khi kể về Triệu Lệ Dĩnh giống như ánh mắt của một người đã giữ những ký ức ấy trong lòng rất lâu rồi. Điều đặc biệt là phản ứng của khán giả không hề quá ồn ào theo kiểu scandal thông thường. Không có quá nhiều tranh cãi tiêu cực, phần lớn mọi người đều chọn cách lặng lẽ cảm nhận câu chuyện ấy như một bộ phim ngôn tình rất dịu dàng ngoài đời thật. Rất nhiều fan bắt đầu quay lại xem những hình ảnh cũ của hai người. Họ xem lại các buổi phỏng vấn, xem lại những khoảnh khắc hậu trường, xem lại ánh mắt của Lâm Canh Tân mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh nói chuyện. Và rồi họ nhận ra có rất nhiều điều trước đây từng bị bỏ qua. Có những lúc cô đang trả lời phỏng vấn, anh chỉ im lặng ngồi bên cạnh nhưng ánh mắt chưa từng rời khỏi cô. Có những lần cô vô thức chỉnh tóc, anh lại khẽ mỉm cười như thể đã quen với những hành động nhỏ ấy từ rất lâu. Cũng có những khoảnh khắc cả hai không hề nói gì với nhau nhưng bầu không khí giữa họ lại mang cảm giác đặc biệt đến mức người ngoài cũng có thể cảm nhận được. Chính những điều nhỏ bé ấy khiến khán giả tin rằng cảm xúc không phải là thứ có thể diễn mãi được. Nhiều người từng nghĩ sự ăn ý giữa họ chỉ đơn giản đến từ kỹ năng diễn xuất quá tốt. Nhưng sau khi nghe Lâm Canh Tân kể về lần đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh, rất nhiều khán giả bắt đầu hiểu rằng đôi khi chemistry chân thật nhất không nằm ở kỹ thuật mà nằm ở việc hai người thật sự có sự đồng điệu trong cảm xúc. Một số fan còn nói vui rằng họ cảm giác Lâm Canh Tân đã thích Triệu Lệ Dĩnh ngay từ cái nhìn đầu tiên nhưng chính anh lúc đó cũng chưa nhận ra, bởi có những cảm xúc ban đầu rất mơ hồ. Chỉ đến nhiều năm sau, khi nhìn lại con người mới hiểu rằng khoảnh khắc ấy đã có ý nghĩa như thế nào với mình. Câu chuyện ấy cũng khiến rất nhiều người nghĩ về chính bản thân họ. Ai cũng từng có một người xuất hiện rất bình thường nhưng cuối cùng lại trở thành ký ức sâu sắc nhất. Một người từng cùng mình trải qua những tháng ngày không quá ồn ào nhưng lại khiến mình nhớ mãi. Một người mà chỉ cần nhắc đến thôi cũng đủ khiến trái tim mềm lại. Có lẽ vì vậy mà câu chuyện của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại chạm đến cảm xúc của nhiều người đến thế. Nó không quá kịch tính, không có những lời thề non hẹn biển, không có những tình tiết quá lớn lao, chỉ là một người đàn ông nhiều năm sau vẫn nhớ rất rõ cảm giác lần đầu tiên gặp một người con gái, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến nó trở nên chân thật hơn tất cả. Theo thời gian,
Những cuộc thảo luận trên mạng dần lắng xuống, những từ khóa hot search cũng bị thay thế bởi những tin tức mới mỗi ngày. Nhưng đối với rất nhiều khán giả, câu chuyện ấy vẫn ở lại trong lòng như một đoạn phim chưa từng kết thúc hoàn toàn. Bởi đôi khi điều khiến người ta nhớ mãi không phải là kết quả cuối cùng hai người có ở bên nhau hay không, mà là cảm giác đẹp đẽ khi biết rằng trên đời này từng tồn tại một người khiến ai đó nhớ rất lâu như vậy, và rồi người ta bắt đầu tưởng tượng về tương lai của họ, tưởng tượng về một ngày cả hai không còn bị bao quanh bởi quá nhiều áp lực của showbiz. Một ngày họ có thể ngồi cạnh nhau rất bình yên mà không cần quan tâm đến ánh mắt của truyền thông. Một ngày Lâm Canh Tân lại vô tình nhắc về lần đầu gặp Triệu Lệ Dĩnh, nhưng lần này người ngồi bên cạnh anh chính là cô. Có thể lúc đó Triệu Lệ Dĩnh sẽ bật cười rồi hỏi, anh nhớ rõ vậy sao? Và anh sẽ nhìn cô thật lâu trước khi trả lời, bởi vì từ đầu đến giờ anh chưa từng quên. Có lẽ đó mới là đoạn kết đẹp nhất, không cần quá ồn ào, không cần một lời tuyên bố khiến cả thế giới chú ý. Chỉ cần sau rất nhiều năm, hai người vẫn còn nhớ rõ ánh mắt đầu tiên dành cho nhau giữa dòng người đông đúc hôm ấy, bởi trong cuộc đời này, điều quý giá nhất không phải là gặp được bao nhiêu người, mà là giữa hàng triệu người xa lạ vẫn có một người khiến trái tim mình rung động rất lâu sau lần gặp đầu tiên. Và đối với rất nhiều khán giả yêu mến Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ điều họ mong nhất không phải một câu chuyện cổ tích hoàn hảo, mà chỉ đơn giản là hy vọng cả hai sẽ luôn giữ được sự dịu dàng ấy dành cho nhau suốt những năm tháng sau này.